Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay sân bay Tân Sơn Nhất thì có mưa nhỏ và mây rất là đen luôn. Nhưng mà mình vẫn đang rất là chờ đón chiếc T6 của Mỹ đang bàn giao cho Việt Nam và đang trên đường về đến sân bay Tân Sơn Nhất rồi. Cũng như là chiếc C-17 của Không quân Úc chở đoàn cán bộ của lực lượng gìn giữ hòa bình đến Nam Sudan. Và bây giờ cùng theo mình đi khám phá nha. Đi thôi. Nhưng mà trước tên chúng ta sẽ tới với chiếc C-17 hôm qua đã hạ cánh nữa nha. Bây giờ khoảng là 5 giờ 30 phút chiều, chiếc máy bay C-17 Global Master 3 đã xuất hiện. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ một căn cứ không quân của Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Chiếc máy bay này sẽ ở lại đây một đêm trước khi thực hiện chặng bay từ Việt Nam chuyên chở lực lượng gìn giữ hòa bình tới Nam Sudan. Và Không quân Hoàng gia Úc với C-17 cũng là một trong những khách hàng, gọi là một trong những người đưa lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam ở hai đầu Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất luôn mọi người. Bây giờ chiếc máy bay đã được đài kiểm soát không lưu cho phép hạ cánh xuống đường băng 25 phái. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của nó nha. Và khi biết tin chiếc C-17 này tới thì rất là không khí hào hứng chào đón chiếc máy bay này của các anh em đam mê hàng không luôn. Hôm qua thì là ngày Chủ nhật nữa thì rất là đông. Nhưng mà thôi, tạm thời chúng ta sẽ quay trở lại với một chiếc máy bay khác của Việt Nam. Chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phái. Và chiếc Dassault Falcon 8X này của Việt Nam mang số đăng bạ VNA 999, một số rất là đẹp đúng không? Chiếc máy bay này hoạt động được khoảng 5,9 năm tuổi rồi và được đưa vào hoạt động từ năm 2022. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phái. Và chiếc máy bay này thì là của Blue Sky Airways, một hãng hàng không cho thuê bao những chuyến tư nhân như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với nhân vật chính ngày hôm nay, chiếc C-17 Global Master 3. Sau khi một đêm ở đây và đang bắt đầu cho các lực lượng gìn giữ hòa bình lên trên khoang máy bay của mình để chuẩn bị có thể được đẩy lui để có thể tiến về Nam Sudan. Và mọi người biết không, những chiếc C-17 này là một trong những chiếc máy bay chuyên chở lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam từ bệnh viện dã chiến cho đến lực lượng công binh luôn mọi người. Và chiếc máy bay mang theo lực lượng hôm nay thì sẽ cất cánh đường băng 25 trái. Nhưng mà có vẻ điều kiện thời tiết hôm nay không được thuận lợi lắm, nó không có nắng mà chỉ trời âm u và mưa nhẹ tại sân. Bây giờ chiếc máy bay đang được đẩy lui ra khu vực đường lăn. Và C-17 Global Master 3 của Không quân Hoàng gia Úc thực hiện sứ mệnh đặc biệt vận chuyển lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam cùng trang thiết bị y tế hiện đại tới Nam Sudan, nơi bệnh viện dã chiến cấp 2 của Việt Nam tham gia hoạt động trong khuôn khổ phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại đây. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 phái đã, nơi chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines đang bước vào hạ cánh. Và hôm nay điều kiện thời tiết thì không thuận lợi lắm nên thấy mọi người máy bay đáp cũng không được nhẹ nhàng lắm, mà hôm nay hơi gập ghềnh đúng không mọi người. Và C-17 Global Master 3 của Không quân Hoàng gia Úc là máy bay vận tải chiến lược hạng nặng, có khả năng mang theo khoảng 70 tấn hàng hóa, trang bị hoặc là binh sĩ bay xa hàng ngàn km mà không cần tiếp nhiên liệu. Nhờ sức mạnh vận tải này mà Không quân Hoàng gia Úc đã nhiều lần hỗ trợ Việt Nam triển khai lực lượng y tế, công binh hay là trang thiết bị, thuốc men, nhu yếu phẩm cũng như là nhiều thứ khác đến Nam Sudan, vùng đất còn nhiều khó khăn và bất ổn. Đây là biểu tượng cho tình hữu nghị, hợp tác quốc phòng giữa và trách nhiệm quốc tế giữa Úc và Việt Nam, cùng chung tay trong các hoạt động gìn giữ hòa bình, góp phần đem lại ổn định, an toàn và hy vọng cho người dân Nam Sudan.
Và bây giờ chiếc C-17 đã được đẩy lui và bắt đầu khởi động các động cơ của mình. Và chiếc C-17 Global Master 3 này có 4 cái động cơ. Và bây giờ thì máy bay sẽ phải khởi động đấy. Còn bây giờ thì ở trước mắt chúng ta đây là chiếc Comac C909 của hãng hàng không Vietjet Air. Chiếc máy bay này được lệnh lên đường băng 25 trái. Và bây giờ chiếc máy bay này lên đường băng 25 trái và sẽ dừng chờ tại đây. Nhưng mà điều kiện thời tiết thì không được thuận lợi cho lắm. Và đây là quang cảnh toàn mọi người thấy được rằng điều kiện thời tiết mưa đang kéo đến tại sân bay Tân Sơn Nhất luôn đó mọi người. Bắt đầu vùng mây bắt đầu kéo từ bên đằng xa, bắt đầu kéo về hướng của mình, sẽ bao trùm luôn sân bay trong khoảng vài phút tới. Đây mọi người thấy lần đầu tiên chắc mọi người thấy được cái cảnh một cơn mưa lớn như thế này bao trùm cả một sân bay Tân Sơn Nhất đúng không? Đây là cái quang cảnh mà chuẩn bị cơn mưa đang tiến tới đây. Và cơn mưa này thì cũng khiến cho các máy bay cất và hạ cánh cũng rất là khó khăn. Còn bây giờ chiếc Comac C909 đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Côn Đảo. Và điều kiện thời tiết mưa tại sân bay Tân Sơn Nhất là mưa từ đêm hôm qua cho tới hôm nay luôn mọi người. Nên thế là điều kiện thời tiết mà những cái ngày như thế này máy bay sẽ bị chậm hủy chuyến rất là nhiều. Còn bây giờ chiếc C-17 Global Master 3 của Không quân Hoàng gia Úc đã chuẩn bị tiến lên đường băng 25 trái. Và quay trở lại tạm thời thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 phải, cái đường băng hạ cánh đã. Chúng ta đang có một chiếc Airbus A321neo của hãng không Vietnam Airlines đang hạ cánh trong cơn mưa rất là lớn luôn. Và mọi người sẽ thấy được chiêm ngưỡng khi một máy bay hạ cánh trong cơn mưa lớn sẽ rất đẹp đấy nha. Và điều kiện thời tiết mưa như thế này chúng ta sẽ thấy rất nhiều khoảnh khắc rất là đẹp, nhưng mà tiềm ẩn rất là nhiều rủi ro luôn mọi người, và máy bay sẽ được bay lên lại nhiều lắm. Còn đây chiếc ATR-72-500 của Vasco cũng đang bước vào hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió giật rất là mạnh, tầm nhìn rất là kém. Và như vậy chiếc ATR-72-500 của Vasco đã không thể hạ cánh xuống đường băng 25 phải, đã bắt đầu bay lên lại và sẽ tạm thời một cái vòng chờ phía bên ngoài. Khi nào điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất tốt hơn thì chiếc máy bay này mới bước về hạ cánh lại. Còn bây giờ thì chúng ta tạm thời chia tay ATR-72-500 tiến tới với C-17 Global Master 3 của Không quân Hoàng gia Úc. Và một vài thông tin về chiếc C-17 Global Master 3 này là một chiếc máy bay vận tải chiến lược hạng nặng do Boeing sản xuất. Máy bay có 4 động cơ phản lực Pratt Whitney F117 PW100, khoang hàng lớn, khả năng thả hàng trên không, vận chuyển hàng hóa vật tư, tình huống nhân đạo, trang thiết bị quân sự, phương tiện chiến thuật rất là được luôn mọi người. Máy bay có thể cất cánh ở đường chưa trải nhựa, chiều dài nói chung lộn xộn, nói chung là những điều kiện sân bay khác nhau đều có thể cất cánh. Chiếc máy bay hôm nay của chúng ta mang số đăng ký là A41210, số hiệu sản xuất là 50239. Đôi khi trong các nguồn cũng thấy ghi là F238 mọi người. Thời điểm bàn giao của chiếc máy bay này được cho là vào khoảng tháng 9 năm 2011. Và chiếc máy bay này hoạt động ở một căn cứ gọi là Space Embassy của Queensland, Australia. Và chiếc máy bay này thì sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi hướng về Nam Sudan.
Và mọi người biết không, những chiếc máy bay này thì cũng được tham gia các hoạt động vận tải chiến lược hỗ trợ nhân đạo và điều kiện thiên tai như vụ quốc tế đều được sử dụng những dòng máy bay C-17 này của Úc. Và chiếc máy bay đang được lệnh tiến lên đường băng 25 trái, sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện mưa rất là lớn. Và cũng hy vọng tí nữa thì điều kiện thời tiết sẽ tốt hơn khi chiếc máy bay C-17 Global Master 3 này cất cánh. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ hướng về đường băng 25 trái, nơi chiếc Airbus A330-300 của Cathay Pacific đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh, chạy đà và thổi nước của chiếc máy bay Airbus A330-300 này nha. Và khi cơn mưa xuống thì chúng ta sẽ thấy được rất là nhiều cảnh tượng rất là đẹp khi mà máy bay cất và hạ cánh trong điều kiện thời tiết mưa. Và quay trở lại với khu vực đường băng 25 trái, nơi chiếc C-17 Global Master 3 của Không quân Hoàng gia Úc thì sẽ phải dừng chờ trước đường băng 25 trái một chút trước khi được lệnh tiến lên đường băng. Chiếc máy bay này hôm qua thì cũng bay thẳng từ căn cứ của Bay Amberley, Queensland, Australia về đến khu vực của sân bay Tân Sơn Nhất này. Chiếc máy bay bay khoảng hơn 10 tiếng đồng hồ luôn mọi người. Lịch dự kiến ban đầu theo cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất đó là 4 giờ chiều, nhưng phải đến gần 5 rưỡi thì chiếc máy bay này mới tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm qua là một trong những ngày mà được rất là vui của anh em hàng không, đam mê hàng không. Vậy là được nói chung là được đón chờ một máy bay quân sự nào đấy đến ở sân bay Tân Sơn Nhất là một ngày như một ngày hội luôn. Và anh em mong chờ theo dõi rất là sát sao chiếc máy bay này. Họ theo dõi bằng Faraday 24, Radar Box và một vài các trang web theo dõi máy bay khác nữa. Đây là cũng một là niềm vui cho những người đam mê hàng không khi mà những chiếc máy bay cực kỳ hiếm này sẽ lâu lâu mới tới sân bay Tân Sơn Nhất một lần. Nên thế cũng là tạo cho mọi người một niềm vui cuối tuần. Còn bây giờ chiếc C-17 được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Chiếc C-17 này được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện tầm nhìn thấp và bắt đầu có mưa vừa chứ còn mưa lớn như vừa nãy nữa. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của C-17 Global Master 3 của Không quân Hoàng gia Úc nhận nhiệm vụ chuyên chở lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế của Việt Nam tới Nam Sudan. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh cất cánh. Và mọi người thấy không, chiếc máy bay rất là mập, tròn tròn, nhìn rất là dễ thương đúng không mọi người? Và đang chìm dần trong cái màn mưa rất là lớn ở phía trước. Và bây giờ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air
đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất và chiếc máy bay đã được đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và điều kiện mưa tại sân bay Tân Sơn Nhất ngày hôm nay á, thì không phải chỗ nào mưa cũng to đâu. Chỗ mình đứng là đang mưa rất là nhỏ, còn ở phía khi mà máy bay hạ cánh mọi người thấy không là trời mưa vẫn rất là to luôn. Còn đây là chiếc ATR72500 vừa nãy bay phải go round trở lại đó. Thì đây là chiếc máy bay này đang quay trở về hạ cánh tại đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và hy vọng lần này chiếc máy bay sẽ hạ cánh được. Và có vẻ chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất rất là an toàn rồi. Còn quay trở lại ngay phía sau chúng ta có chiếc Boeing 777-300ER của EVE. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang bước vào hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất ở đường băng 25 phải. Và trời mưa mọi người thấy ở cái đầu cánh nó có những cái vortex nó nhìn rất là đẹp, mọi người hay gọi giỡn là đó là kéo lụa mọi người. Còn quay trở lại đường băng 25 phải chúng ta có chiếc Airbus A321 của hãng không Vietjet Air cũng đang hạ cánh trong cơn mưa. Hạ cánh trong mưa làm cái gì đó rất là đẹp luôn mọi người. Phải dòng mưa vậy rồi. Và còn bây giờ là những chiếc T6 Texan 2 của Hoa Kỳ đang trên đường bàn giao cho không quân nhân dân Việt Nam. Và chiếc máy bay còn vài phút nữa rồi sẽ hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Cùng theo mình đi khám phá thế nào. Còn bây giờ những chiếc T6 Texan 2 sẽ bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Nhưng mà lần này khác biệt là hạ cánh ở đường băng 25 trái, nơi mà chiếc cái máy bay thường xuyên cất cánh với mọi người. Thì hôm nay chiếc máy bay T6 được lệnh ưu tiên là được hạ cánh xuống đường băng 25 trái đấy. Và chiếc máy bay T6 này á, là lô 3 chiếc cuối cùng trong 12 chiếc T6 Texan 2 mà do phía Hoa Kỳ chuyển giao cho Việt Nam. Và trong điều kiện thời tiết hôm nay á, thì chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 trái và đèn mọi người thấy không, đèn rất là đẹp và đã nhấp nháy ở phía xa kia rồi. Và vai trò của những chiếc T6 này cũng là một vai trò đảm nhận huấn luyện những phi công và giúp phi công của Việt Nam làm quen với các máy bay của các nước châu Âu, Mỹ. Đó là bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc T6 đầu tiên trong lô 3 chiếc ngày hôm nay. 3 chiếc đó sẽ hạ cánh cùng nhau tuần tự như mọi người.
Và đây là chiếc T6 Texan 2 đầu tiên trong loạt 3 chiếc về đến sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi sáng này. Và ngay phía sau đó là một chiếc máy bay khác cũng đang bước vào hạ cánh rồi. Nhưng mà tạm thời thì chúng ta sẽ chưa tới trước đấy, mà chúng ta sẽ coi chiếc máy bay này sẽ rẽ vô khu vực đường taxi nhé. Những chiếc T6 này thì hạ cánh được băng ngắn được, nhưng mà hôm nay chắc có lẽ là điều kiện trời mưa nên thế là máy bay trôi cũng hơi xa mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ được lệnh tiến vào khu vực bãi đỗ của mình theo hiệu lệnh của Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất. Và quay trở lại một chút về khu vực bên ngoài đi. Đây là một chiếc thứ nhất nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới chiếc thứ hai ở trong ngày hôm nay. Chiếc T6 Texan 2 thứ hai cũng đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay đã được Đài Kiểm soát Không lưu cho phép hạ cánh xuống đường bằng 25 trái. Và hiện tại thì theo như mình thấy ở trên file radar 24 thì những chiếc T6 Texan 2 mà đã nhận thì đang đóng tại sân bay Phan Thiết. Và bây giờ thì hình như vẫn đang ở sân bay Phan Thiết. Còn đây là chiếc thứ hai đang bắt đầu hạ cánh xuống đường băng 25 trái. Và thực ra thì hôm nay mà trời nắng thì sẽ quay rất là đẹp, nhưng mà trời mưa thì thôi. Nói chung điều kiện thời tiết nào mình cũng sẽ cố gắng quay cho mọi người thấy được những chiếc máy bay đặc biệt, độc lạ thì khi mà tới sân bay Tân Sơn Nhất. Còn đây là chiếc thứ 3 trong 3 chiếc máy bay hôm nay tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này đặc biệt ở chỗ là họ không mở đèn đáp luôn mọi người, họ để như vậy luôn á. Họ chỉ mở đèn ở cánh và ở phía trên thôi. Bây giờ thì chiếc máy bay thứ 3 này sẽ được lệnh hạ cánh xuống đường băng 25 trái sân bay Tân Sơn Nhất. Và đó là 3 chiếc máy bay cuối cùng trong lô 12 chiếc máy bay T6 được phía Hoa Kỳ bàn giao cho Việt Nam. Và đặc biệt là những chiếc máy bay này sẽ bay trực tiếp từ cơ sở sản xuất tại Hoa Kỳ, vòng qua Iceland này, vòng qua các nước châu Âu này, xuống Ấn Độ này, về Thái Lan, và bây giờ thì về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và trong một vài ngày tới thì những chiếc máy bay này sẽ trở về căn cứ không quân ở nơi trường sĩ quan không quân đang đóng. Còn bây giờ thì sau khi 3 chiếc máy bay hạ cánh thì đến lượt những chiếc máy bay dân sự khác được lệnh lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh. Và đây, bây giờ chiếc máy bay Boeing 737 đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất.
Và ngay sau khi chiếc Boeing 737 của China Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất á, thì ngay ở đường băng 25 phải thôi, chúng ta cũng có một chiếc Boeing 737-900 của hãng Bamboo Airways cũng đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện thời tiết mưa và gió. Đó, và mọi người thấy không, khi mà máy bay hạ cánh trong mưa rất là đẹp đúng không? Còn bây giờ đến với chiếc Boeing 777 chở hàng của Korean Air Cargo cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Incheon của Hàn Quốc. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.